Good morning, everyone. Chào quý vị. I apologize for the noise. You notice that for an hour or so, some old lady is standing on her feet and using a juicer to make juice for us for the last hour or so. Có bà cụ, có một người đó đang bếp, đang dùng cái máy để mà làm nước cam, nước quýt cả tiếng đồng hồ luôn. It's a lot of work. So a little bit noisy, but at least you have some fresh juice. A little bit later for lunch. What shall we talk about today? Well, meditation is like going to college. Học thiền á, luyện thiền giống như đi học đại học vậy. You come in, quý vị vào in, and you find out that usually there is a professor who teaches pre-calculus or calculus. Thường có một vị giáo sư ra bằng tiến sĩ dạy cái lớp đầu tiên, lớp đầu tiên ấy. Okay. Now you have a person here who spent about 12 years of his life perfecting his knowledge, supposedly, to teach very elementary concepts as far as they are concerned. Quý vị thấy không? Cái vị giáo sư đó khi ra bằng tiến sĩ rồi đó là đã tinh thông được cái ngành của họ rồi, xong đi dạy cái lớp mà rất là cơ bản. Okay. Meditation is the same exact thing. Cái thiền nó cũng như vậy đó. The qualified teachers, những cái vị thầy mà đàng hoàng đó, they're qualified to teach beginning meditation. Họ hiểu cách dạy cái căn bản của thiền. Okay. They went through rigorous training, họ qua cái lớp huấn luyện đàng hoàng. And usually, you know, in our world, we don't allow the monks and nuns to teach unless they're qualified. Thường thường trong cái thế giới chúng tôi đó, ít khi mấy thầy mấy cô được dạy thiền, trừ phi mà họ đã được gọi là thiền sư, hoặc là được vai lên thiền sư. They are called chant masters because they know how to teach chant. Thiền sư là tại vì biết dạy thiền. Of course, we also have people like me who are like grad students. Đương nhiên có những người như cỡ trình độ của thầy thôi, mới gọi là học trò cao học thôi. Okay? And we train, we learn how to teach meditation under the guidance of a chant master. Và những người giống như người graduate student vậy đó, người ta chỉ dạy gọi là dưới cái sự hướng dẫn của ông thầy, vị giáo sư. Okay? So chant is in Buddhism is very, very advanced form of meditation training. And cái thiền trong cái Phật giáo chúng ta nó rất là sâu xa, rất là cao xa. Much more so than anything else. That's why Buddhist meditation remains the most advanced form of meditation there is in the human realm. Bởi vậy, cái thiền tông Phật giáo mình đó là một cái phương pháp thiền mà cao nhất trong cái nhân loại này. Okay? And you know, you take the example of college in more details, in greater details. You know, once you go into the 100 series as a beginner, then you have a 300 series which is intermediate. Thì trong cái lớp có lớp bắt đầu, có lớp là lớp trung cấp, sơ cấp, trung cấp, cao cấp. You know, there are different levels. Beginner, intermediate, advanced, and so on. Same thing meditation. Cái thiền cũng vậy, cũng có lớp sơ cấp, có trung cấp và cao cấp. What are those? Those are not just names. Cái trình độ đó không phải chỉ là cái tên thôi.
You know, there are a lot of meditation classes out there that you meditate for 10 years and you belong to advanced. Not so in our world. Okay? Only advanced in your mind, not in our mind. Có nhiều lớp về thiền, người ta nói khi quý vị thiền 5 năm, 10 năm, quý vị gọi là phần cao cấp. Không có đâu. Cái thiền tông chúng tôi đó, cao cấp, trung cấp nó có ý nghĩa đàng hoàng. Okay. For us, meditation has degrees of attainment. Cái thiền tông chúng ta có từng cái trình độ của sự đạt cái trình độ khác nhau, thành công khác nhau. So for beginners, you beginners, the beginners are called scattered. Những cái vị mà sơ cấp là gọi là tâm thần tán loạn. You cannot concentrate. You're just like a boy right there, yelling his head out every time he hears something exciting. He's oh, okay, that's called you scattered. You have no control over your emotions. Cái người sơ cấp là không có. You see, he runs around until he exhausts himself, and then gets candies and came all that kind of thing. Yeah. They're helpless. They have no ideas, no clues. Sơ cấp có nghĩa là quý vị không có cái hiểu biết hết. Okay. Quý vị rất là tán loạn. Okay. You cannot concentrate on the task at hand. Quý vị không thể nào không có cái sức chú tâm. Whatever you do, you cannot concentrate at all. Làm việc gì tâm quý vị đang tán loạn, không thể nào chú tâm được. You're supposed to work, but then you sit there and you think about something else. Okay? Đáng lý phải làm việc mà quý vị ngồi đó mà vọng tưởng nghĩ chuyện khác. Your body is there, but your mind is somewhere else. Cái thân quý vị ở đó, nhưng cái tâm quý vị ở chỗ khác. That's called being scattered. You cannot mind and body at the same place. Tâm và thân ở chỗ khác nhau. Có đâu là tán loạn. Okay? So far so good. That's our definition of scattered. That's the first time anyone ever defined scattered. I just defined it for you. Mind and body, same place. Then you're not scattered. Okay? For example, you sit in a class and you're texting. I mean, your mind is scattered. Okay? All right? Because you're here, but you're thinking of work. You're thinking your mind is somewhere else. Okay? Okay? So you cannot excel at what you're doing. Either you're somewhere else, your mind somewhere else, and your mind here, and your body here is worried. Okay? Your body here is your mind somewhere else, then you're bored. Okay? So that's why the first level of beginners is scattered. Thành cái trình độ sơ cấp là quý vị tâm thần tán loạn. So you learn meditation techniques in order to bring your mind and body together. Thành quý vị tập thiền để quý vị tập cái thân với tâm nó cùng ở một chỗ. Không có tán loạn, không có chạy tầm bậy ra bà được. You cannot. Be loose. What's called monkey mind. It jumps from one topic to the next. Những cái tâm hưu vượng. Không phải hưu vượng như quý vị nghĩ đâu. Hưu vượng này là nhảy từng cây, từng cành cây này qua cành cây khác. Okay, that's scatteredness. And if you're able to practice the meditation long enough, then you reach your first level. That's called first dhyana. Cái vị từ cái tán loạn đó, cái trình độ đầu tiên hết đó là cái sơ thiền. That's where your mind and body is temporarily together for the first time in about a split second. Okay? Lúc đó tới sơ thiền là quý vị có cái khả năng có thể you can command your mind and body at will to be together. Okay, that's first dhyana. Là cái tâm quý vị, cái thân quý vị nó cùng ở một chỗ, gọi là sơ thiền. You're able to concentrate on the task at hand
for the first time in your life. Lúc đó quý vị có thể chú tâm vào làm cái việc của mình lần đầu tiên. There are many ways to get there. Mà có nhiều cách mà tới đó lắm. Okay? You don't need to go through chan training to get there. Quý vị không cần phải luyện thiền để mà tới đó được. You know that? Don't need to. You're wasting your time here. Okay? Sự thật nói quý vị biết. Quý vị không cần tới lớp này vẫn vào được sơ thiền như thế. Okay? But chan, what makes chan different is we have the systematic training to help you bring you there. Cái thiền nó khác ở cái phương pháp khác. Cái người ngoài là ở chỗ là cái thiền là một cái phương pháp để giúp quý vị từ từ nhập định. It's called entering samadhi. You learn how to enter samadhi, and in the process of progressing through that, và quý vị tiếp tục tiến bộ, thì từ từ quý vị sẽ hiểu là làm sao mà nhập định và tại sao mình tán loạn. Eventually you understand how to enter samadhi and why your mind is so scattered. So far so good? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. So the first level, so unless if you are practice meditation for 20 years, quý vị có thể ngồi thiền 20 năm trời. I've seen such people, by the way. Thấy rất nhiều người như vậy. Which is the overwhelming majority of people who practice meditation, by the way. 20 years, you're still scattered. 20 năm luyện thiền, cái tâm vẫn tan loạn như thường, không nhập được sơ thiền nữa. Okay? Why is that? Tại sao như vậy? Because the meditation teachers are still scattered. Tại vì sao vậy? Tại những cái người thầy dạy thiền họ đó vẫn còn tâm tán loạn. If your teacher is scattered, she cannot teach you how to enter first dhyana. Những người thầy mà cầm tâm còn tán loạn thì làm sao mà dạy cái vị nhập được sơ thiền được? You know, the majority of the teachers out there, especially lay teachers, are scattered. Đại đa số những cái người thầy dạy thiền ngoài kia, nhất là người mà tại gia đó, đều là tán loạn hết. They're doing a good thing for society, and the good thing for you will help you calm you down. Okay, for 10-20 minutes. Okay, sit. Họ giúp quý vị ngồi thiền 10-15 phút để tâm nó lắng xuống một tí. Để nói về cái sự chú tâm thì họ cũng có thể giúp quý vị phát triển được cái sức chú tâm. But as to developing your concentration power, they cannot. And the purpose of Buddhist meditation is to develop concentration power. Cái thiền tông của Phật giáo là mục tiêu đó, rất rõ ràng là giúp quý vị phát triển cái định lực. It's only one goal. Develop concentration power. That's why we meditate. Especially for us professionals, we undergo much more rigorous training in meditation in order to develop our concentration faster and better. Như người xuất gia chúng tôi có những cái phương pháp huấn luyện nó đặc biệt hơn, nó gắt gao hơn để có thể nhập định cao hơn. Okay? So this class here is only stops at 9. Cái lớp này là cái lớp cứu định. 9th Samadhi. That's all we hope to do. So any of you reach the 9th Samadhi level, you don't need to come to class anymore. Thành những cái người mà đã tới cái lớp cứu định, tới trình độ cứu định rồi thì quý vị không cần tới lớp nữa. Okay? And then you need to move on to something called expert meditation. Đó cái vị sẽ vào gọi là lớp sau, là cái lớp gọi là lớp thiền sư. What is expert? We teach the Chan masters. Dạy mấy người thiền sư.
And you can imagine, I'm certainly not qualified to do that. That's why we stop at 9. Thành thầy không đủ sức dạy, thành chỉ dạy lớp thứ 9 thôi. You see? So don't have any misconception. Okay. I stop at 9 because I'm not qualified. Thầy không đủ sức để mà dạy mấy thiền sư. Thành chỉ dạy tới lớp 9 thôi. Any questions? And you know, it's a very big deal. Do not. You know, there's a lot more involved, you think. I remember 20 years ago when I first started to meditate. Thầy nhớ 20 năm trước khi thầy bắt đầu luyện thiền. You know, 20 years ago, there's the meditation people learn about is Buddhist meditation. It's called mindfulness meditation. Cách đây 20 năm á, rất thịnh hành á, là cái thiền chánh niệm. Okay, advocated by Dalai Lama, ngài Dalai Lama dạy nó. Bài Thích Nhất Hạnh. Anyone Thích Nhất Hạnh? Thầy Thích Nhất Hạnh. 20 years ago. Now they're old and they're dying, you know, so we better hurry up. Okay. And all the great meditation masters are teaching mindfulness meditation. Mọi thiền sư đều dạy là thiền chánh niệm. My teacher, right there, ngài Tiến Hóa, no mindfulness meditation, không dạy thiền chánh niệm. He taught chant, ngài dạy thiền tông, Chinese chant. You could say Korean chant, could say Japanese chant or Zen, but you cannot say Vietnamese chant because Vietnamese does not have chant. Cái việc có thể nói là thiền của Đại Hán, thiền của Nhật Bản, thiền của Trung Hoa, vấn đề thiền Việt Nam thì không có cái thiền tông đó. They don't have it. Yes, this What is transcendental meditation? Transcendental meditation? People keep asking. I don't know. Cái thiền mà what's transcendental Vietnamese? Anyone? Có ai biết không? Gì người Nam về transcendental meditation là cái gì? TM. TM. What is it? Người Nam không biết hả? The Vietnamese don't have that term, so it doesn't matter. Transcendental meditation is, okay, I'm biased. Before I give you the answer, please take it with a grain of salt. Người ta hỏi Transcendental Meditation gì, thầy trước khi thầy trả lời nói cái gì biết á, thầy là có cái thiên kiến. Thành nói đừng có tin quá. Transcendental Meditation, as far as we Buddhists are concerned, for grad students like me, is called false advertising. Again, I'm not qualified. I'm no Chan master, so please take it with a grain of salt. Okay. Thầy nói về cái phương diện của mọi người gọi là mấy người đang học dạy thiền thôi, không biết gì hết á. Thầy nói cái Transcendental Meditation mà cái người ngoại đạo nó dạy đó là gọi là quảng cáo, gọi là khoe. Okay. Because as far as the Buddhist is concerned, transcendental meditation is not transcendental at all. We would not call it transcendental meditation. We call it, we don't have a name for it, by the way. It's nothing special to us. Tại vì bên Phật giáo chúng ta không gọi cái đó là transcendental, mà transcendental gọi là thiền thoát ly. Transcendental, you know what it means? What does transcendental mean? What does it mean? Trừu tượng. No, it's not abstract. What is transcendental? Oh, no. Nice samadhi, now you at the level of Chan masters. You teach beyond 9, you train the Chan masters.
You train them to become chant masters. Okay? That's what I heard. Myself this morning, yeah. Okay, so what is transcendental? Cái thiền mà thoát, cái transcendental means what? What are you transcending? Yeah. Huh? What are you transcending? Trying to get somewhere. You're trying to get somewhere. You transcending what? Cái vị đang thoát ly cái gì? Đó là thiền thoát ly. What? You transcending what? Very good. What is yourself? What's another word for yourself? Mình thoát ly cái gì? Thoát ly cái cá nhân của mình. Một cái tên khác của cá nhân mình là gì? You ask me? Okay? Again, do not get offended. I'm just very opinionated. Thầy nói cho quý vị hơi khó nghe một tí, nhưng đều tại vì thầy quê mùa, không biết gì nhiều, thầy nói tầm bậy tầm bạ. Okay? You transcending your mediocrity, your mortality. Mình thoát ly cái tầm thường của mình thoát ly cái sanh tử của mình. So I call it false advertising because what they do, transcendental meditation, is basically at the highest level 8, as far as you are concerned. Thành cái thiền mà transcendental đó là it's non-Buddhist, by the way. Transcendental meditation is non-Buddhist. Là không phải của Phật giáo. Thành trình độ cao nhất của họ chỉ là số 8 thôi. Bát định thôi. 8th level samadhi, that's as high as they can go. So they go from 1 to 8. That's a range of transcendental meditation. Cái thiền bên transcendental meditation là chỉ cái sơ thiền cho tới bát định, tức là 8 cái trình độ đầu tiên thôi. Okay? But they will never make it to number 9, because from 8 to 9, tại vì họ không bao giờ đạt tới trình độ số 8, mà từ 8 mà nhảy tới 9 hết đó. Tại sao như vậy? Because from 8 to 9, you require Buddhist technology. Only the Buddhists know how to do it. Bên Phật giáo mới biết làm sao mà từ bát định cho tới cửu định. Case in point, ví dụ, when the Buddha is in the world, lúc mà quý Phật ở tại thế, you know his first wave of students were in 8th level samadhi. Những cái người 5 vị đệ tử đầu tiên của Đức Phật là ở bát định. They've been practicing all their lives. The first 5 disciples who became monk later. The first 5 monks, the first 5 disciples of the Buddha were in an 8th level of samadhi. Họ, 5 cái vị Phật tử, đệ tử đầu tiên của Đức Phật là lúc đó là bát định. They've been practicing transcendental meditation for decades. Họ đã tu cái thiền transcendental meditation đã rất nhiều, rất lâu năm. The entire lives, if you will. Okay? They renounce everything. They left the home life and they became brahmanas, and they became professional meditators. They drop everything, and because of the limitation of their technique, họ hy sinh tất cả. Họ bỏ nhà, bỏ cửa, bỏ tiền, bỏ bạc, bỏ cha, bỏ mẹ, bỏ vợ, bỏ con. They abandon their home life, meaning they abandon their wealth.
They abandon their cars. They abandon their wives, their girlfriends, their sons and daughters, their parents, their grandparents. They drop everything in order to specialize in practicing meditation. Bỏ hết tất cả để mà luyện thiền thôi. And the highest they could get was 8. Họ chỉ đạt tới bát định thôi. Because, why? Because they have no technique to go from 8 to 9. Bởi vì cái phương pháp họ không có đủ cái kỹ thuật để mà đi từ bát định tới cửu định. And that's why this range here, now in modern days, we call that range 1 to 8 Transcendental Meditation. The Buddhists recognize it as Transcendental Meditation. Thành cái Phật giáo chúng ta đó, bây giờ đem mà dạy quý vị, cho quý vị biết á, cái thiền Transcendental Meditation đó, thiệt ra nó chỉ đạt tới mức độ của họ từ 1 tới 8 thôi. Okay? Does it help? Okay. Basically, it's non-Buddhist. Cái đó là ngoại đạo. Okay. They have limitation. Họ không có đủ cái kỹ thuật, không có tới nơi tới chỗ. Okay. And that's the same thing. Just like, cũng giống như vậy. If you go to junior college for your coursework, chẳng hạn quý vị giống như một quý vị đi học tới một cái trường junior college, right? You know that you are most likely can get out of it is maybe a AA certificate. Quý vị học được 2 năm đầu thôi. You don't expect to get a bachelor's degree from junior college, do you? Khi vị tới cái trường junior college để học 2 năm đầu thôi, mà sao bằng cử nhân 4 năm được? Same thing. You take a course in Transcendental Meditation, quý vị lấy một cái lớp thiền Transcendental, you know you can get the maximum is 8, because that's it. Thì quý vị lấy cái lớp thiền Transcendental thì quý vị chỉ đạt tới bát định thôi, không thể nào hơn được. Okay? Same thing. Applies to any non-Buddhist meditation technique. The highest you can get is 8. Để nói quả quyết quý vị nghe. Because from the Buddhists, for us, we know we have the full range. That's what we know. And chúng tôi biết trong cái thiền tông Phật giáo chúng ta đó, những cái đại thừa đó, biết rõ ràng những cái trình độ khác nhau. So far so good? Does it help? Okay. So Transcendental Meditation is will not lay out the proper groundwork for you to reach 9. 9 is where you want to get. If you learn meditation, okay, why do I tell you this is a 9th Samadhi class? Tại sao chúng tôi dạy thiền nói rõ ràng với quý vị biết là cái lớp là lớp cửu định. Why don't we call it Transcendental Meditation? Sao tại sao gọi là Transcendental Meditation? Why don't we call it Zen? Tại sao không gọi là Zen? It's a 9th Samadhi class. Cái lớp này, cái nhóm này, lớp này lớp của cửu định. Okay? Because this is America. Đây là thiền ở xứ Mỹ. We are adapting from a Chinese technology. Mình dựa trên cái phương pháp của thiền tông người Trung Hoa, đều dùng danh từ người Mỹ, but we use American technology, American terminology, so that you know what to expect. Okay, because in America, when we do something, we need to have a goal. Xứ Mỹ này á, làm cái gì cũng có rõ ràng có cái mục tiêu. So that's why when we teach his class here, okay, we lay the foundation, we teach you the technique for you to in the future get the 9th level samadhi or higher. Thành cái lớp này, cái lớp cửu định có nghĩa là quý vị sẽ học cái căn bản về cái thiền tông để trong tương lai quý vị sẽ đạt tới cái định thứ 9 hoặc là cao hơn. That's our interest in teaching Chan. Doesn't pay, okay? Because we can't charge money for it. It's a community service.
Cái này là không phải làm tiền, mà cái này là sự cống hiến vào cho xã hội. Okay? Because why do we want to go higher and higher? Tại sao quý vị muốn càng ngày cái định lực nó càng cao hơn? Same thing when you go to college. Cũng giống như quý vị đại học vậy đó. You want to keep on progressing, don't you? So that you get closer. So that you can get out and graduate. Right? Học để muốn ra cho nó xong cái bằng chứ. Right? So what does it mean? If you go to level to higher levels, okay? Thành quý vị càng ngày càng tiến bộ lên. What does it mean? It means that it has practical reasons. Nó có cái dùng ý, nó có cái lợi điểm của khi mình cái định lực mình nó cao hơn. If you are a junior year student, chẳng như trong đại học cái bằng đại học mà quý vị tới năm thứ 3 rồi. Okay? And your brother now is a freshman, và em trai quý vị nó là học năm thứ nhất. He says, "Hey sis, can you help me with this pre-calculus homework I have?" Đứa ông trai nói là này chị giúp em với cái bài năm thứ nhất được không? What do you say? Of course, right? I'm a third year. I can handle the first year calculus. Khi học tới năm thứ 3 của toán thì đương nhiên quý vị có thể giải quyết được cái năm thứ nhất toán, unless you cheated. Okay? I heard in India, in Vietnam, you can buy the test course so that you can know what to write on and to know all the answers to the test. Okay. So each level, as you get higher, will enable you to solve the lower problem levels a lot better. Thành cái trình độ quý vị càng ngày càng cao thì quý vị càng có khả năng, càng giỏi hơn để mà có thể giải quyết những cái vấn đề của trình độ thấp hơn. Does it make sense to you? Same exact analogy, cũng giống như vậy. Okay? It's not just math, it's not just physics. Okay? Không phải chỉ là toán hoặc là vật lý. But this is in order for you to progress to the next level. Okay? You need to take a test. Mỗi lần quý vị muốn lên lớp, quý vị phải thi đậu. Correct? Same thing. When you practice chant, quý vị thiền cũng vậy. I know most teachers don't want to talk about this. I'm a teacher in training, therefore I can talk about anything I want. Cái thường những cái vị thiền sư người ta ít nói những cái chuyện này. Okay, thầy thì mới đang học dạy thiền, thầy nói tầm bậy tầm bạ cho nó vui. Okay? In order for you to go from scattered to the first level, first dhyana, it's called. Cái vị từ cái tâm tán loạn nhập vào sơ thiền đó, you need to pass the test. Quý vị phải thi đậu. You know that? You have to pass the test. If you don't pass the test, you don't make it. Quý vị mà không qua thi, không đậu, quý vị không thể nào lên lớp được. That's the way it is. So if you practice for 30 years, 40 years, and you don't pass the test, tough luck. Bởi vậy, quý vị có thể ngồi thiền 3 năm, 30 năm, 40 năm mà quý vị mà không thi đậu, quý vị không thể nào lên cái lớp đầu, cái lớp tăng lớp được. Same thing with life. You don't solve the problems in life. You'll be stuck there. You cannot progress. You cannot move on. Cuộc sống quý vị cũng như vậy thôi. So, the advantage of practicing meditation, nói cách khác, cái vị thiền, if you progress in your meditation practice, quý vị tiến bộ
trong việc cái tu luyện thiền, quý vị, what happens? You are able to solve the problems, your problems much better. Quý vị càng tiến bộ với cái thiền, cái trình độ quý vị càng cao, định lực quý vị càng cao, thì lúc đó cái khả năng để mà giải quyết những vấn đề trong cuộc đời quý vị đó, nó càng ngày nó càng giỏi. You know that? This is what I find fascinating about meditation. Cái này làm khiến thầy mê về cái thiền. Because when your samadhi level increases, nó rất là thú vị. Tại sao như vậy? Tại khi mà cái định lực quý vị càng ngày nó càng tăng trưởng đó, your perspective on life become broader and more embracing. Càng tiến bộ, định lực quý vị càng ngày càng cao, thì cái cách nhìn, cái nhân sinh quan quý vị nó càng ngày nó càng sáng suốt và nó bao dung hơn. You no longer reject the Catholics, the Buddhists. Okay? Like, you don't go out there and you say, Buddha will save you. Okay? Become Buddhist. We don't care. If you have wisdom, you save everyone. You don't discriminate. That's meditation. Thành ra cái tâm quý vị nó bớt phân biệt. It's called discriminating mind. Why do you have to distinguish between Buddhist and non-Buddhist? Muslim and non-Muslim? There's no need. It's called excessive discrimination. Cái tâm nó quá phân biệt đi. Còn phân biệt Phật giáo hay không Phật giáo. Hồi giáo hay không phải là không Hồi giáo. Okay? There's no need for that. It's called an attachment. Cái đó là một cái sự chấp trước. Attachment to religion. That's why you stuck. Cái vị còn chấp trước như vậy thì quý vị sẽ bị kẹt. So, the higher level of samadhi, the more you increase, you improve, your head is clearer, it's sharper. Thành cái tình lực quý vị càng ngày càng cao, thì cái óc quý vị nó càng sáng hơn, mà nó càng bén nhạy, mà càng nó lè hơn nhiều. It's so much faster than before. You can pierce through the fog of ignorance. Nó có sức mà nó phá tan cái vòng cái màn vô minh của cuộc đời. That's what I mean by transcending your mediocrity. Cái đó mới gọi là mình thoát ly cái sự tầm thường của mình. So the transcendental meditation people have got the right concept. Tại mấy cái thiền tông mà bên transcendental họ có cái quan niệm rất là đúng. You transcend your mortality, your human condition. Quý vị thoát ly cái cảnh giới của cái con người. You know that? As human, you're mortal, you're ordinary. Quý vị là người đó, là tầm thường. When you go to the first level of dhyana, quý vị thoát ly, you transcend your human condition. And therefore, you go to the first dhyana level. Quý vị thoát ly cái loài người. Và quý vị vào cái sơ thiền. You belong to the realm of the gods and the goddesses. Quý vị thuộc vào cái cảnh giới của cõi trời. Because the first dhyana is the heavens up there. Okay? Cái sơ thiền là cái cõi trời trên chúng ta. That's why it's called transcending. It's called transcendental meditation. Mới gọi là transcendental. Does it make sense? Now, first dhyana is up there, up in space. Cái sơ thiền nó ở trên cõi chúng ta. And then, if you practice transcendental meditation, they say you can transcend the first dhyana to second dhyana. Khi mà quý vị lên cõi sơ thiền rồi đó, thì quý vị tiếp tục tu cái transcendental meditation, quý vị sẽ tiến bộ từ sơ thiền tới nhị thiền. You transcend
First dhyana, quý vị thoát ly được your transcend again your mediocrity. Quý vị tiếp tục để mà thoát ly cái tầm thường của cái sơ thiền để tới nhị thiền. So far so good. So you keep on transcending. That's why transcendental meditation. Tôi mới gọi là transcendental meditation. So the term is pretty accurate. It's pretty good. Cái danh từ rất là có lý. But for us Buddhists, nhưng đối với người Phật giáo chúng ta, it's called false advertising. Chúng tôi gọi là quảng cáo xạo. Why? We don't call it transcendental at all. Chúng tôi không gọi là thoát ly. Tại sao vậy? Because when you get to it's granted you improving, you're transcending your prior condition, mặc dù quý vị có sự tiến bộ, but it is a dead end. You're not transcending anymore when you reach to 8. That's why you call transcendental meditation. It's not fair to the people who are practicing 8th level samadhi. If you call the transcendental meditation, it's false advertising. See? They can no longer transcend to the next level. Thành thử thầy gọi cái đó là quảng cáo tầm bậy, là tại vì tới trình độ bát định quý vị không thể nào transcendental nữa mà bị kẹt một chỗ. See? Make sense? All right. Any questions? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. Do they know that they stop at 8th level? They know. They know. They know. They know. They know. Yes, they know. Why don't they do anything about this? Not my Buddhist problems. Not a Buddhist problem, honey. For us Buddhists, as a monk, it would bother the heck out of me if you ask me. Again, I'm only a grad student, okay? Tôi hỏi tại sao mà họ biết họ tới cái bát đừng họ biết họ bị kẹt, họ biết chứ. Có người hỏi tiếp là tại sao mà họ biết mà sao họ bị kẹt làm cái gì? Thì nó là đâu phải vấn đề người Phật giáo, Phật tử hỏi thầy làm cái gì. Nhưng đối với người Phật tử, đối với thầy mà thầy luyện tới tác định để bị kẹt một chỗ, thầy là khùng luôn. Thầy nhất định chấp nhận chuyện đó. Yes. I guess that if somebody is already in the age from their practice, even though he realizes it's too late, right? Because the basic is not good. You said that you prepare from the beginning to be not good. So if you're already doing it for a long time and you become age right, I may come to this number and fix this problem. It's a very difficult issue for them to resolve. Okay, cái vấn đề họ khó thoát lắm. They can no longer transcend. Không thể nào thoát được. Why is that? They're setting themselves up for failure. Họ tự động đi con đường đó. Họ tự dồn vào cái thế bí. Let me explain. Let me explain to you why that path is the path I would not want to take. Thì nó dẫn cái vị nghe, nó giảng cái vị nghe tại sao con đường đó thầy không có chọn đi. So the same reason I would never go to junior college. Cũng giống như thầy không bao giờ muốn tới trường junior college. I would go to U Chicago. Okay? Yes, I am from U Chicago. I couldn't qualify for Harvard, so I went to go. Okay? You get what you shoot for, you aim for. Okay? What happened to these transcendental meditation people? They're setting themselves up for ultimate failure. Những họ tu transcendental meditation, họ đang từ dồn vào cái thế bí. Why is that? Once you get to 8th level samadhi, okay, khi bị tới cái bát định rồi, there are plenty of them out there. Họ rất nhiều người. You go to an ashram in India, quý vị tới qua bên Ấn Độ đó, it's very easy to find those people. Kiếm nhiều lắm. Yeah, you see it on TV all the time. Okay?
You see when you go to an ashram, Indian temple, you see all these people with the long hair around their head. Mấy ông già, họ tóc nó quấn trên đầu. Seen those pictures, right? On TV, right? PBS. Quấn tóc trên đầu nữa. They sit there, they're skinny, ôm nhách nè. None of them is fat. Không có ai mà mập hết á. That's how you recognize them. Hair and skinny. In India, what do you expect? Okay, they're starving in India. Okay, bên Ấn Độ sẽ có đồ ăn được. Okay. Yeah. And then what? Another thing you recognize them. Cái khác cái gì sao? What do they do? Do they put something in front of them? Họ có cái lon để tiền không? No. I don't think so. At least not on TV. I haven't been to India yet. Couldn't afford it. Not on a grad student's budget. Okay? The point here is that number 3, you look into their eyes, cái nhìn mắt của họ đó. Look into their eyes. What do you see? Nhìn vào mắt họ thấy cái gì? Somewhere else. Họ lờ đờ. Yeah. They could frighten the heck out of you, but they're not going to waste their strength. Yeah. So you look into their eyes, you see nothing at all. You see emptiness. No presence. If you look into this gentleman's eye, you know that there's a soul there. Look at these 8 levels samadhi, it's like nothing there. It's amazing. Nhìn vào mắt người ta, thì thấy được cái hồn người ta. Vì they said, what they say, the eyes are the windows to your soul. It's true. But the 8 level samadhi, the soul is almost gone. So it's nothing there when you look into it. They're like spaced, they're stoned or spaced out. Okay? Giống như là Physica vậy, mắt nó lờ đờ. At that state, why would they care for money anymore? Tới trình độ họ đâu có thèm tiền nữa đâu. They don't care for food anymore. Không thèm đồ ăn nữa. They're free. They transcended all those worldly worries. Họ thoát ly được những ham mê của thế gian này. Ăn, ngủ, tiền, danh, vọng. But because of that, you come to them and say, are you happy? Khi vị tới nói chuyện không? Nói là thầy có hạnh phúc đó. Yes, I'm very happy. Do you need anything? Có cần gì không? No, I don't. Không cần. They don't even need to transcend their own state because that's the peak. Họ không muốn thoát ly nữa, tại họ đạt được cái trình độ cao nhất mà họ tới rồi. They no longer wish to transcend it. Họ không muốn thoát nữa. There's no need. Okay? They have no more urges or desire to transcend. Họ hết muốn thoát ly. Yes. They're stuck. They're happy. They don't need to do anything else. Họ nghĩ là họ không cần làm gì hết. No different than the 9th level samadhi, cũng giống như tới cái trình độ thứ cửu định. Have similar problem, much worse. Họ tới cửu định nó còn khổ hơn nữa. Họ không muốn thoát ly nữa. Even worse, much harder to convince the 9th level samadhi to move on. But don't worry, when I teach you up to 9, I leave the hooks for you. So when you get to 9, you say, I want to get out of 9. Quý vị đừng có sợ. Thầy dạy quý vị lớp này, lớp bằng dầu rất sơ cấp, cửu định thôi, nhưng để tới dạy quý vị để phòng hờ. Quý vị khi mà tới cửu định vẫn muốn tiếp tục như thường, không muốn bị kẹt ở đó. Quý vị sẽ không bị kẹt. You take the 9th level class here, and the chant tradition, you will not be stuck. Quý vị sẽ không bị kẹt đâu. So far, so good. Okay, I'm hungry. Tới giờ ăn trưa rồi.
I want to tell you more, talk a lot more, but we need to practice moderation. The people who've been cooking very hard all morning for us to have a nice lunch. Mình tu phải có cái sự trung bằng, trung dung. Có những người nấu ăn, bỏ thì giờ nấu ăn cho mình ăn buổi trưa, thành mình tới giờ trưa mình ăn mà hưởng thụ. So go and enjoy lunch. That's Chan meditation. Đó là thiền luôn. Okay? All right. Thanks for coming. And that's all. Have lunch. Thank you.